A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật,
A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Đại nguyện địa tạng
Nam mô Đại
Vương lê cha lơ kết quả thông mất chí nguyện này a nan cho nhiều lợi này nên vô lượng vô số bất hà tự ni vô biên thế giới chư Phật Như Lai đều xưng dương tam thác công đức Phật vô lượng thọ đại thừa a nan trung Bồ Tát ở mười phương thế giới muôn đảnh lễ Phật vô lượng thọ ở thế giới cực lạc kém vương hoa chẳng tam bảo tái lên chỗ Phật cung kính cung dường nghe giảng kinh pháp và sướng danh ca mời sự tiến dương hóa đạo công đức trang nghiêm của Phật A Di Đà. Đông phương các cõi Phật số nhiêu như hằng xa chúng Bồ Tát đến lễ vô lượng thọ Nam Tây Bắc bốn phương thượng hạ cũng như vậy thầy chí tâm tôn trọng hương cúng các chân diệu và những lời hòa nhạc nhiều lần tâm huệ chứng nhập số pháp môn nghe được danh hiệu Phật an lành được lợi ơn trong các sự cúng dường siêng tu không biến trễ quán cõi thù thẳm kia ni diệu khó mi và vâng đức tất trang nghiêm cõi Phật đã có bằng nhân phát tâm vô thượng nguyện mau thành bồ đề bây giờ vô lượng thọ kinh cung viện mỉm cười hào quang từ việc ta chiếu khắp mười phương cõi rồi xoay chiếu thân ngài ba vòng vào lãnh Phật Bồ Tát thấy pháp này liền đường Phật tôi truyền tất cả chúng trong hội đều vui mừng ngỡ ngỡ lời Phật như sấm vang tiếng phát âm vi diệu Bồ Tát mười phương đến Di Đà thấu rõ tâm trí cầu cõi niềm tình thọ mỹ sẽ thành Phật biết rõ tất cả pháp như mong nguyện tiền pháp trọn đời ta diệu nguyện quyết cảnh như cực lạc biết cõi như ảnh vượt pháp tâm thể nguyện lớn dốc giáo hành Bồ Tát đầy đủ các công đức thành đạt đạo Bồ đề thọ mỹ sẽ thành Phật không đạt các pháp bạch kết thầy không vô ngã trên đâu tình cõi Phật quyết thành như cực lạc nghe pháp vân phục hành đạt đến chốn thanh tịnh đất được vô lượng tôn thọ mỹ thành tranh giác thù thắng vô biên cõi do nguyện được Di Đà nghe danh câu vang danh nên bao Phật tối truyền lập thể nguyện Bồ Tát nguyện cõi này không khác các độ hết thảy chúng đều phát tâm Bồ đề bỏ thân luân hồi rồi đều được lên bờ giác cũng sự và đức Phật giáo hóa khắp các cõi kính vui mừng trở về cõi an dưỡng cực lạc mong hai mươi bảy ba tháng Phật đức ai an Bồ Tát ở cõi cực lạc nhờ oai thân của Phật trong quang bữa ăn đi lại cô biên cõi Phật khắp mười phương để cúng dường những hoa hương tràng than đồ cúng dường mời tân điện điện đủ các thứ châm vào đủ thắm trên tay để giác không thể còn để cúng dường chư Phật mà Trung Bồ Tát nếu ngón dài hoa điện trên công chúng các hoa hiện lại thành một lọc hoa tròn lực có trăm ngàn sắc sang mỗi sắc có hương thơm khác nhau quả hạt muôn phương đài hoa nhỏ đủ mười cho phần ngữ vậy lớn thân chúng các ba ngàn thế giới theo đó dược sau thứ lớp bằng thiệt nếu không có ai cúng hoa mới thì hoa cũng không rơi xuống lơ lửng trên không ban tiếng nhạc đi diệu tam thán Phật bước chốc lát trở về cho gần bốn quốc cụ ngọt bãi giảng đường thất vào nghe Phật vô lượng thọ rộng tác chiếu pháp tâm khí không tiền vui mừng lại ngộ lại có gió thơm thổi hàng tây bão phát ra âm thanh vi diệu vô lượng hương thơm theo gió bay khắp bốn phương theo như ý nguyện cúng dường ông vật như niên đem trăm ngàn hoa hương và ngư ý nhà tên cúng dường và chúng Bồ Tát thanh văn như thiên trước sau qua lại hưởng hào vui mừng là do sức vai thần một nguyện của Phật vô lượng thọ và đã từng cúng dường là đức Như Lai có căn lành tương tục không cảm
Theo danh đều bày vào 28 đại sĩ thần quan này A Nan chúng Bồ Tát tại cõi Phật đó nghe thấy hết khắp không gian và thời gian biết hết tâm ni thiện ác lời nguyện cầu khi nào được phát ly lúc nào được khai ngộ được vãng sinh của chư thiên nhân loại cho đến các loài cỏ bay xuân đồng chúng thanh văn ở cõi Phật kia có thân sáng tam gương ánh sáng của Bồ Tát chiếu xa 100 do phần có 2 vị Bồ Tát tôn quý bậc nhất vai lần và ánh sáng chiếu khắp 3 ngàn như thế giới tôn ta đang đưa Phật tại nước thế tôn. 2 vị Bồ Tát thấy danh hiệu nào gì Phật nói một vị tên là Quan Thế Âm, vị thứ 2 là Đại Thế Chí. 2 vị Bồ Tát này khi còn ở cõi ta mà tu hành Bồ Tát được sinh về cõi cực lạc được mở 2 tiếng đại hiệu Phật A Di Đà. Vô đẹp người thương vô đường cõi Phật nguyện đến hiện ở thế giới này làm nhiều sự lợi làm những trai lành gái tín đồ thế gian. Nếu có tai nạn nặng nghèo hoang sợ chỉ cần hướng tâm về Bồ Tát Quán Thế Âm thì không có làm gì mà không được hiệu quả. Một 29 nguyện ước vạn sâu đại đại A Nan Tất Cả Bồ Tát trong cõi Phật ai hoặc hiện tại hay vị lai đều không dám được nhất sinh bổ xứ chỉ trừ phát đại nguyện vào trong sinh tử lễ độ Phật sinh làm sư tử hồng mặc áo giáp làm những công đức trang nghiêm cho thể nguyện của mình. Vì sinh trong nơi ác ngũ chưa vì hiện đông lại cho đến thành Phật không có ác cũng sinh ở nơi nào đều biết rõ lúc bằng ý của Đức Phật có lượng thọ muốn độ thoát tất cả chúng sinh khắp 10 phương thế giới sinh về cõi cực lạc đạt đến niết bàn. Đà La Bồ Tát thì nguyện chấp thành Phật đã thành Phật rồi trở lại giáo hóa độ phát triển truyền không kỳ thanh văn Bồ Tát chúng sinh sinh về cõi Phật đó đạt đến niết bàn chứng quả Phật số nhiều không thể tính được. Trong cõi Phật đó chỉ có một pháp không có tăng thêm. Vì sao vậy? Vì cứ biết lớn là muôn ta dòng lớn cháy vào hiện ta đưa trong việc này cũng không thể mất cõi Phật A Di Đà vĩnh viễn rộng lượng sáng đẹp an lạc hơn cả vô số cõi Phật trong 10 phương ấy là do sự phát nguyện cầu đạo ích công lý đức khi còn là Bồ Tát ân đức bố thí của Phật độ được có khắp 10 phương. Không cùng được sâu rộng không được không thể nói hết được không 30 Bồ Tát tu chỉ lại ngày A Nan thiền định trí tuệ thần không ai được các vị Bồ Tát trong cõi Phật có đều viên mãn Phật đã thứ mới rất sâu xa. Vô não tham có yêu Bồ Tát tâm linh tâm nhu hiến tâm nhập tránh tuệ không còn dương tập thực hành theo lời Phật dạy hành tất giác chi tu ngủ nhãn rõ biết chân thế đạt cả cuộc đế nhục nhãn thì so đó biết nhãn thấy không suốt bao ngàn thời địa thanh tịnh về nhãn biết rõ chân công Phật nhãn đầy đủ công năng biết rõ pháp tánh điện hài động chỉ tự tại vô ngài biết rõ vô biên phương tiện đời thế gian nói đúng chân để hiểu sâu nghĩa lý hiểu độ bác hiểu linh thiện nói danh pháp vô được vô vi vô vực vô pháp vô phân biệt xa lìa thiên đạo đối vật họ dùng không có tư tưởng chiếm giữ đi khắp cõi Phật không mưa không chán không mong cầu cũng không chấp trước cũng không có đường mà lật tây kia. Vì sao vậy? Là vì Bồ Tát đối với chúng sinh có tâm đại từ bi đại lợi ích xa lìa chấp trước thành tiểu vô lượng công đức cùng chân thật trí thấu rõ các pháp là như biết rõ phương tiện rằng đại về tư để không thích học tuyệt thế gian thích luận tránh pháp biết tất cả pháp đều
Đạo kỳ huyền đạo trưởng và sở chi trưởng đều tương sai cờ trong ba cõi bình đẳng xiêm tu kiếp đánh nhất thừa đến bờ giải thoát biết việc người đi chứng vô sở đắc dùng phương tiện trí tăng trưởng điều biết an chủ thật tâm vừa nhất vừa Phật quả không nhờ vào người tam không ba người một công đức chân thật chỉ qua biến tâm như biến ca bồ đề cao rộng như tu di thân sáng chói như nhật nguyệt thân trong trắng như tiết sơn nhẫn nhục như đất bằng bình đẳng tất cả thanh tịnh như nước rửa sạch trần cầu vững mất như nước bồ đề kia cao rộng rỡ chứa như gió không vì chuốt này pháp âm như sấm ban thức tỉnh kẻ chưa tác mưa pháp can đổ ngập nhuận chúng sinh thành ta như không bao dung đất là thanh tịnh như hoa sen địa xa vô nhiệt như cây đi đâu nghe thắp rộng rãi như chi kim cang ba ta chấp như đối thiết đi tà ma ngoại đạo không lay chuyển được không tranh trực néo rồi quyết định luật pháp không chán cầu pháp không mỏi mệt giới như lưu ly trong ngoài sáng sạch pháp nói điều gì đều làm cho người vui hạnh phúc lành thương pháp lớp pháp trang pháp huệ đất a di đà phật về con hòa thế để an nhiên làm lại đạo sư điều phục tự tha dẫn dắt quần sinh giả bỏ ái trước xa hẳn ma độc cung vương tự tại nhân duyên biển được phát sinh thiện căn phá diệt ma quân tôn trọng cũng dường chư Phật nhãn sáng cho thế gian vô mơ tôi đang an lành cô đầu khắp có cũng vừa kiện ái quan thị mạnh cao không sợ sệt thân tướng đẹp nghĩa công đức hiện tại đầy đủ trang nghiêm không ai sánh được thường chư Phật khen đổi Bồ Tát phúc giáo các bà la mật bát chú bảo các bà hiện thật sinh bầu diệu tạo hóa pháp người khác với làm gì thừa a đắc bán hay được đổi chân thật công đức các hạng Bồ Tát ở thế giới cực lạc kia tất cả đều như vậy đều nói rộng ra trải trăm ngàn vạn kiếp cũng không hết ta thôi ai đó đã không cùng thân bao vi lòng Bồ Tát qua thiết nhân công đức trí tuệ của thanh văn Bồ Tát ở cõi đức Phật cô được có không thể nói hết được cõi nước cực lạc kia đi diệu an lạc thanh tịnh như vậy hạ một phương pháp ta vô nhiễm Phật cầu xin kính đồ từ thiên thành kiều xuất nhập cũng dường quát kinh vô đạo pháp thì nguyện toàn trí tuệ sáng suốt không thối chuyển ý không giải lại ngoài điện an nhàn trong lại tinh tấn dung cách trùng đà thái hư đạt đến trung đạo trong ngoài tương ứng tự nhiên nhiên dịch thành đạo danh được thân đầu kiếp tịch không tam nghĩa mai chi nguyện cước tịnh không tăng chẳng giảm đầu đạo hoàn tránh không bị hạ tâm bình đạo vân lời vật dạy quyết con trai vàng nếu đã quyết tâm thì phải kiên trì không nghĩ gì con không lo nghĩ yêu muốn an nhiên vô vi không không như không mất được một pháp bình đẳng không tham dục trọn thành tiền nguyện dốc lòng cầu điện tử vi ai mật lệ nghĩa gồm đủ sự ý biến dung đạt đến giải thoát tự lãnh và biến hoàn toàn thành tịnh ý nguyện vô thừa mất tâm tịnh tịnh các các hồ thiên tâm lai là đi giác ngộ triệt để thấy được thật tương các pháp bản thể vũ trụ quan sát xen nhau tất cả chỉ là như biến chuyển độ cùng bất đơn nguyện thành tất bảo đắm rõ bản mật sáng sạch hiện lộ một đẹp vô cùng không vì sánh đường hóa pháp không thể người không chúa không mặt nhẹ bày bài hết sự siêng năng tinh tấn tu tập quyết chắc được bản sinh về hỏi vô lượng thanh tịnh Phật A Di Đà chấm dứt năm tu đóng nghìn hát đạo đạt đạo không có bản sinh hạ lại không được sao ngoài nghĩa không trái
liên tiếp tiên đạo nguồn gốc vô thượng mê mờ không chịu suy xét chẳng tin kinh pháp không biết lo xa say mê giận hờn tham lắm tài sắc chọn chẳng ngừng vì thuật làm thương ai đời trước vô buổi không biết đạo đức không ai chỉ bảo đâu có là gì sinh cứ luân hồi thiện ác báo ứng đều chẳng tin tưởng cho là không có con bậc cha anh em vợ chồng ta có lớn nhau một đời sinh tự biến đưa thương tiếc buồn thương trói buồn không sao dài rồi đi nhớ ân sâu không ngoài tình dục sao chẳng suy cùng xét đi chuyện tâm hành nào khi tuổi già mà hết không biết làm sao vợ nghĩ cần nhiều ôm mong nhé mà là ký chẳng đầy làm nhiều với trái ngược trời đất mặt tình ta tôi đi mà sầu đẹp là vào ác đạo không biết ngày ra ráng người phải đi xa điều ác siêng làm việc lành ai dục vinh hoa không thể giữ mãi đều phải đi việc chẳng có vui gì lên mai siêng làm vinh vẫn lâu sinh về cõi tham lam cơ trí về sang suốt công đức phù thăng đường theo đấng tam dục cô phụ kinh giới luồng quý đời sau khoảng 30 hôm tâm được mở sáng tại di lạc Bồ Tát bạch cầm bạch đức thế tôn nơi thế tôn tận tay đất sâu tận đúc nhờ tự tự nghĩ dài con yêu có vật là tấn pháp luôn cội quý siêu việt trong hạt thánh quang minh vô tận chỉ về không cùng nào sơ khắp cả trời người ngày nay được Phật lại được nghe hồng danh vô được có tâm trí được sáng tỏ rất là vui mừng Phật bao thi đa mô Tát bình vật là điều đại hiền nghiệp vật quan trọng cơn phút có thế cưới nhị giữ thế ai dục lâu phép buồn ác nghi khắp ba cõi không bị trường lại khai bị tránh đạo độ người chưa độ ác người phải biết chúng sinh người thương nhiều biết đến nay luân chuyển trong năm đường sâu khổ vân rực sinh đa mô Tát cũng mô bạch tát con chết thật là đau khổ hối thối bất tịch không có gì vui nên biết các sức tẩy trừ tâm sâu nói năm hành động hành tín trong ngoài lòng nhất trước tự độ mình lại ra độ người đến lòng cầu việc chữa nhóm căn lành chỉ cần tinh tấn có nhọc một đời ngắn ngủi về sau được sinh về cõi vô lượng thọ an vui vô cùng vinh viễn nước sạch sinh từ không còn khổ ác có mạn mạn và tiếc cự tại vì nên tài đến đấng cầu là tâm nguyện không được nghi mà như còn chút nghi mà sẽ sinh về cùng điện thất bảo ở miền kia của nước phương Nam chiều ba bài ăn trải qua 500 năm bài thi đọc văn vật bài đức thế tôn chúng con xin vâng lời Phật dạy chuyên thần tu học khi giáo dục hành không dám có lòng nghi ngờ Phật 30 năm trưởng thế ác khổ Phật bao gì là ác người sinh trong đời này không ý sinh trường không đáng yêu ác đó là có đức thành đức vì sao với người thương thế giới của chư Phật thiện nhiều ác thì rất dễ khai hóa chỉ có thế gian năm ác trường này rất là bực khổ ta nay vậy Phật ở đây để giáo hóa quần sinh có làm điều sự rất năm sự nông khổ điều làm giờ điều đó điều hồn tâm ý thiết là năm điều lành thuốc nước được thành điều những gì là năm điều thứ nhất các loài chúng sinh ở thế gian thích làm điều ác bạch nghiệp điều triển ép nhau bằng
thiện ác quả phước tùy việc họ sinh hoạt sinh vào đời sung sướng hay vào chốn khổ đau thấy người làm lành lại còn vì bám không chịu bất chợt thừa mỹ không bám thích và đùa người điều mà hết rồi lại đi tìm tới chết là mà ba đường ăn chịu vô đường khổ xoay gần điều kia rất khó ra khỏi nỗi khổ vô cùng điều thứ ba người đời thương nhau và sống còn trong trời đất họ nam chẳng được là ba kẻ bất lương tâm quân trình tình ổn lòng ta ác luôn nghĩ thân vô việt nam cha thân hai đô ba vì nguồn lúc nào bốn tài sản làm điều phi pháp ai cầu xin gì cũng không chấp thuận lại còn tù về kết đàn hưng minh gây chiến đánh cướp thiệt hại chiếm đoạt cướp hiếp chu cấp cho vợ con nó thân ngược là tiếng người tràn nhiệt đó đang cố bước nào nhiều mối ác trên nào tam đồ chịu vô được khổ qua lại nhiều việc có được giải thoát khổ đau khôn xét điều thứ tư người ta ở đời không chịu tu thiện nói dối nói lời hung dữ nói đâm thầm nói đều về canh ghét người lành hại hai người nhân đất yêu với cha mẹ mình mà giữ đường đường thành nên tới lòng thiếu tự cao tự đại cho nên có đi cảnh mình vì thế lẫn hiếp mọi người mong người tình nề không biết khổ thiệt không tâm tiêu mà có thể giao hóa nhờ chút phước đức từ lời trước đời này là phước đức vật về đó mà biết thôi bác tiêu ác bao vây bác tiêu dần dần không sao tránh khỏi chi liệt tiếng vào và cửa thân thể tác ác tâm thần thống khổ bây giờ nghĩ lại năm thì đã muộn rồi điều thứ năm người lời mong cùng lười biếng không chịu làm lành cũ xưa thân thân cha mẹ khuyên vào tham trái chống đối như là oan gia ngu và tất nghĩa không chuốc áo đẹp không đúng nêu lòng rượu chè sao hoa đần đột bước mình chẳng chuộc lễ nghĩa không thể an gian giao tiếp lục thân quyến của công chúa ân tình mong nhớ hơn cha mẹ không phải nghĩa đây cho bao nhiêu chỉ lo cho tự thân không được một điều lành không tin Phật pháp không tin sinh tử thiện ác muốn hại hiền nhân phá hoại Phật pháp ngu si mong muội tử cho không minh không biết từ đầu sinh đến chết sẽ đi về đâu ân nhân mất mất ai muốn thương khó thương lo biết nào lại không chịu nghe cô ơi cả tiếng cũng thành cô ích không nghĩ cô chấp không chịu thấu hiểu mà chung gần về ôi việc đã không tu thiện lên khi nhắm mắt ăn năn hối hận sao còn tìm cửa nào vô thu năm nước bất minh thiện ác bao ơn bao phước lành lành thân tự chịu lấy không ai thay đổi người hiện láng lành vì từ lành xương đến nói xương từ sáng vào sáng người ác làm ác từ cảnh khổ vào cõi khổ từ tối vào chùa tối ai hay biết được thì có nước bất biết rõ ai đi chỉ dạy người cần hành cơ nghĩ nên sinh từ không khôi ác đạo không tức người đời tạo ác như thế nên tự nhiên có ba đường ác chịu vô đường khổ xoay vần nhiều kiếp không có hạt vì ra nổi khó được giải thoát đau đớn không thể nói được có mấy nên có khổ ác khổ tâm khổ theo như nó đưa được theo nó thân người đem từ trong tâm giới và tâm trách điểm vô thành được xưng chi tâm làm lành không làm việc ác thì được độ thoát đầy đủ quốc đức được trường có đến đạo bồ đề đây là năm điều đại nguyện phẩm 36 bao vượt thuyết lớn mắt nào thì đã vô tát
thiên thành hành vi cử chỉ tình tình từ tôn vội và thật tất phần suy xét chín chắn sẽ hư hỏng cuối lần về sau vô quý một đời ba người này như nghèo đắng của ông ba người ai trong nhiều tăng đang vai đến được tinh tấn tâm tới từ tâm chuyên nhân thành tình trai với tu một ngày một đêm mở gói ta bà vẫn làm lành ngờ gói vô lượng vào nhà trăm năm tại sao vậy gói nước của được vật nó đều hoành tiền tiền được ngâm có tu chút ác tu thiện ở ta bà mười ngày đến hơn năm ngàn năm mơ các gói Phật ta tại sao vậy vì gói nước Phật nào phương các thì phúc đức tự nhiên có phần có duyên để làm an chi có thế giới ta bà này việc ít ác nhiều toàn là khổ độc chưa từng ngừng vì ta về thương ta người đến đã hết lòng chỉ dạy trao cho kinh pháp lời phải ngữ siêu tuần hành một đi nam nước bên của pháp hiếu chỉ mà lần nhau cùng nhau biết yêu mà lần nào nhớ oan thì từ hiểu yêu có sai phạm phải từ hồi ngày bỏ ác luận hành sắc nghe tối sửa cùng chỉ kinh giới như nghèo được của xưa tu nay đột sửa tận tâm tự nhiên cảm ứng được nhiều sở nguyện vì mất con cái thế con tốt càng đều được qua có nghe nào hóa thuận nhật trong gió mưa thuận có mà khai dịch không vơi của cái vật an bình đau vô tục chân đất thương vượt giữ gìn lễ nghĩa nước con trộm nước con bỏ hoàn toàn mày không hiệp hiếu đều được an lành ta thương bác với con thương cha mẹ thương con ta ngày nào mất ở nơi này chỉ có điều lành điều tu rất tổ sinh tự được an điều được lên chỗ ta là vô ý ta được biết là tinh điển lần diệt mất nhân dân gian trả là nhiều ác thú điều thủ phần về lâu sau càng làm ác điều thêm nữa ác người đến người ta theo như lời mất dạy không ngờ ta còn lại vì nào có ta trong tay thưa thằng bài nước tế của người đời ác khổ như vậy vật đều từ bi thương xót khổ và tất cả con xin nghe lời ân cần dạy bảo của thế tôn không dám sai trái được 38 lễ Phật điện anh sang được Phật ta tôn ta đều người một người được ngồi được an kiến minh làm bà ta Bồ Tát A La vân ở cõi nước có nên đứng dậy quay mặt về hướng tây hướng mặt trời mặt cung kính đầy lễ xưng niệm là mô A Di Đà Phật tôn giả A Nan Điện từ chỗ ngồi đứng dậy mặt hướng tây hướng tây ra bay anh thế anh pháp bay được thế còn con ai nguyện được tây nước Phật A Di Đà vào thế giới cực là cúng dường phục sự buôn trồng ác tăng lần khi vừa đánh lễ niệm tây nước Phật A Di Đà dung nhan quý sang thương trang biết quang minh giờ nào lớn vừa trên tất cả thế giới lại nghe chưa Phật như lai khắp mười phương thế giới xưng phương tám căn vô lượng hồng nước vô ngài vô cùng vô nước Phật A Di Đà tôn giả A Nan vậy Phật vậy tương tế tôn ngoại Phật thanh khí kia rất kiếp con nguyện mong được sinh về cõi nho đức thế tôn nói những người được sinh về cõi nho đã từng thành cật của được đức Phật điều kiện căn phước đức người muốn sinh về cõi đó thì phải nhất tâm quý mong cầu vừa nói lời đến xong nghe đại đức Phật A Di Đà Điện không ba vô lượng nguyện làm điều bậc thế giới chư Phật cõi nước chư Phật thảy đều nguyện co như lo trước mắt cho con minh thanh tịnh thù thắng của đức Phật A Di Đà đến ở thế giới này như lạc sơn biết sơn kim cang biết vì các núi lớn nhỏ sống với rừng cây cùng biệt của trời người đất ta hay tới đều sáng tỏ như mà trời bọc chiều sáng khắp thế gian cho đến địa ngục ta vì ác mố thầy đều sáng tỏ đậm một màu sắc như thời tiết thủy đại nước tràn đầy nào đang ngập chìm ngập văn học bánh bông chỉ toàn là được vàng đến của
truyền khắp tất cả thế giới để giáo hóa chúng sinh không tôn giả nam bạch tầm bạch đức thế tôn chúng con có nghe được Phật mọi việc làm thơm nơi cung điện đi các người phương cúng dường chư Phật là không đi trở lại không qua thấy họ liên tục điện Phật không ai có các loài chim bay giữa hư không điện hóa cánh thoát đó là do đức Phật điện hóa ra không ai từ bi Bồ Tát bạch tầm bạch đức thế tôn như lai đức thế tôn tại chúng con đều thấy cả đưa mà làm thi năng làm nhân dân là đức có tài sinh nữa không có thấy chân hải di lạc bạch tầm bạch đức thế tôn con thấy người thế giới cực lạc ở trong thai như ở trong cung điện cõi dạ ma thiên lại thấy chúng sinh ngồi biết giả ở trong hoa sen tự nhiên hóa sinh có nhất thiết thi nhân dân ở cõi đó trong thai sinh làm hoa sen có 40 viên điện nghi thành đưa Phật áo ngoài từ thì nếu có chúng sinh do tâm nghi hoặc làm các công đức nguyện sinh về cực lạc không có Phật chi bất tương thì chi bất hạ súng chi đại thừa quảng chi vô đẳng vô lần tối thượng thâm chi đối với các chi này thì không nên nước về thiên coi thuốc mà cô độc anh được sinh về cực lạc lại có chúng sinh chữa cho việc căn mong cầu Phật chi vô điện chi vô đẳng chi vai đức quang đại bất tư kỳ chi đối với căn lành cộng sinh lòng tình ý chi còn do dự đối với sự phạt sinh cõi Phật thanh tịnh không có định thế được vì yên tục nhớ khi con tôi nghe thành điện việc tu cơ quán sinh có những nhân duyên đó những ngàn người ngày khi được sinh về nước lạc nhưng không thể đến làm coi đức Phật có đơn có lời chỉ nên biên giới cõi cực ở trong thành đất nào thôi không phải đức Phật muốn như vậy là vì chính họ tạo thêm tâm thêm nó lại đó cũng có ác xem đất nào thơ điện thờ thân an muốn sung sướng như cõi trời cao lợi nhưng ở trong thành đó không thể ra khỏi nhà ở trên đất không thể tùy ý cao lớn ở đó 500 năm không thấy Phật không đẹp nhà pháp không thấy thánh chúng Bồ Tát anh bạch chỉ tuệ không giác rồi biết linh pháp ai thích không mơ ba nghĩ không môi kẻ tên ở đó gọi là thai sinh nếu có chúng sinh tin có Phật chí cho đến đăng chi đoạn trừ đi hoặc theo các thiện căn làm các công đức chi tâm ngồi hưởng lên đường và xét ngồi biết ra trong hoa thất bảo hàng pháp luật thân tướng quang minh ngọc đức trí huệ hành vi huệ hữu như các bậc Bồ Tát đi nào Bồ Tát và nghĩa tạng hóa sinh nó có trí tuệ Bồ Tát làm thai sinh kia trong 500 năm không thấy tam bảo không biết các tác của Bồ Tát không được tu tập công đức không có nhân thiện cũng dường Phật vô lượng thọ tài biết ác người này cho đời được còn gọi chi về sinh tâm nghi hoặc mà ra tâm 41 hoặc tận kiến Phật thí như chuyển luân cánh vương có 7 một bao đề tam những vương từ nào bắc tội trong đó cũng có lầu phát cung điện ngàn bảo giường màu nam gian cửa sổ giường để trang sức quý báu bạch bước đi của cửa cất dưỡng như chuyển luân cánh vương nước đi nói chân quan sinh mát và kêu bước thứ này có thích ở nơi đấy không bài thứ đi Bồ Tát bạch bất bạch tư thế tôn dĩ nhiên không ngồi thích khi họ bị gian Phật không được tự do chi muốn tìm đủ mọi cách để được ra khỏi lúc bài cầu mọi thế được cẩn thận giúp xin những đủ không gọi đi mà hết thế thân thành thương Phật lòng người ngờ bài
việc cầu sinh về tịnh độ cho đến quả Bồ Đề đích được sinh về cõi Phật vĩnh viễn giải thoát Phật 12 Bồ Tát Quang sinh về Di Đà Bồ Tát bạch cờ rằng về Đức Thế Tôn hiện nay có bao nhiêu pháp Phật với cõi Bồ Tát hỏi ta bà thầy bà ta cõi Phật ta giờ sinh về nước cực lạc này Di Đà Bồ Thế với ta bà này có 720 đức Bồ Tát đã từng cúng dường vô số chư Phật làm nhiều công đức đã sanh về cực lạc ta Phật Bồ Tát sơ pháp tâm Bồ Tát không cơ ta được bao sinh số được không thể tính được không những các bậc Bồ Tát ở cõi này được sanh về cực lạc ta cõi Phật ta cũng đại như vậy cõi nước của Đức Phật tiên chiếu có 10 ngàn công chi nào đó ta đại Bồ Tát sinh về cõi cực lạc cõi nước Đức Phật bảo lạc ở phương Đông Bắc có 9 người Đức Phật mỗi Bồ Tát sinh về cõi cực lạc ta Phật cõi Bồ Tát ở những cõi nước Đức Phật quang minh Đức Phật Đông Thiên Đức Phật Thắng Thường Đức Phật Sư Tư Đức Phật Minh Trần Đức Phật Đức Phù Đức Phật Nhân Vương Đức Phật Ma Tràng đã bán sinh số lượng 10 trăm Đức Phật trăm ngàn Đức cho đến vạn Đức vì Đức Phật Đức 12 yêu ta vô Đức Phật có vô thuộc Bồ Tát ở cõi Phật có đều mà tối truyền đã sinh về cõi cực lạc đắc vì vậy có trí tuệ rộng mạnh từng cúng dường vô lượng chư Phật rất vượt tính tấn làm đẹp nhất thừa trong 7 ngày đêm kiên cố tu Phật nhiều pháp học 200 Đức kiên Bồ Tát Tư Phật 13 yêu là vô ý có 790 Đức Đại Bồ Tát Tác Vị Bồ Tát tất cả chúng tỳ theo vân vân sinh về cõi cực lạc không đến để được danh hiệu của chư Phật trong 10 phương thế giới và chúng Bồ Tát đã phản sinh chỉ hỏi đến tôi đạt kiếp cũng không nên thầy thờ thì thầy các Phật Bồ Tát ta các kia được nhiều lợi như vậy nếu có trai lành tái kiếp nào được nghe danh hiệu Đức Phật A Di Đà sinh tâm vui mừng hớn hở chừng một niềm quy chiêm đế như thế tu hành này biết người này được lợi ích rất lớn nhiều hơn Đức như đã nói ở trên đó không công cao hành như việc căn trường thêm năm trường và biết người này không phải điều thừa trong pháp của ta được gọi là đệ tử Phật cho nên ta bảo ông cần những biết cho ta tu ta để làm này để bài ơn là tin thích tu tập sinh cần nghi để đó một lần chúng sinh mau được vào bờ tối chuyển thay được cõi cực lạc tâm lượng trang nghiêm biết rõ Bồ Tát viên mãn công đức hơn cả lệnh đại tinh tấn vân giữ pháp môn này cầu được bản sinh không nên sinh tấn tối hết từng vị dù có mà còn người cũng không được vì vào với đất làm theo pháp môn kinh giáo này không có tâm sai trái có nhiều vị Bồ Tát muốn nghe kinh này mà còn không được nên các ngươi phải cầu giữ pháp môn này thật của người muốn thọ ký Bồ Đề đời sau để khi chính pháp việc thật nếu có chúng sinh nào đã chập lành lành đã được mục được vô lượng chư Phật do vào anh được của Phật vô lượng Phật ta vì mới đọc được kinh pháp này giữ gìn họ chỉ sẽ được hoàn lại cơ thiết chi ở trong kinh pháp nói điều đó bạn kẻ sẽ được nhiều oan nghỉ đến như chuyện cho mọi người tin theo tu tập các việc nam tín nữ đối với pháp này nếu đã cầu nguyện cầu hay sẽ cầu vãng sinh đều được nhiều lời nên là không nên phải biết tình cảm cho mà các ngài nên ước tu tập không được cùng người khi ngờ rằng mà các cõi chân tạo thành điều nam một ngày a lần ta những lạc mà ta ước này thường từ với ta pháp đại thừa pháp mà được đến đối với pháp này không chịu làm nghe có đến một bước vị Bồ Tát với chuyện luật vô thượng chính đạt chính ta nếu có chúng sinh nào đối với kinh này điều chẳng cũng được có chỉ nào cùng trong suốt thời gian thì người sẽ nói chuyện họ lắng nghe không sinh yêu não cho đến ngày đến suy nghĩ cõi cực lạc và công đức của Phật A Di Đà đối với đạo vô thượng Phật với
bên này lại trong 100 năm chúng sinh nào ấp được bên này kỳ nguyện cầu đều được độ thoát Như Lai ra đời vượt khó hoặc khó thấy kinh pháp của Phật khó được khó nghe lọc thiện tri thức nghe pháp tu hành cũng đã là khó là điều đó cho con về có ơn kéo có chúng sinh được nghe lời Phật từ tâm thanh tịnh lớn nào vui mừng mòn sâu tóc phượng đường hai mắt rơi lệ là do đời trước đường nào
Đà Phật. A Di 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 Đà Phật.
A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật,
A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật,
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật,
A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Nam mô Tây phương Cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực lạc thế giới Quán Thế Âm Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực lạc thế giới Quán Thế Âm Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực lạc thế giới Quán Thế Âm Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực lạc thế giới Đại Thế Chí Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực lạc thế giới Đại Thế Chí Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực lạc thế giới Đại Thế Chí Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực lạc thế giới Thanh Tịnh Đại Hải chúng Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh.
Nam mô Tây phương Cực Lạc thế giới thanh tịnh đại hải chúng Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc thế giới thanh tịnh đại hải chúng Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Pháp Giới Tạng Thân A Di Đà Phật. Nam mô Pháp Giới Tạng Thân A Di Đà Phật. Nam mô Pháp Giới Tạng Thân A Di Đà Phật. Đệ tử chúng con hiện là phàm phu trong vòng sinh tử, tội chướng sâu nặng, luân chuyển sáu đường phổ không nói được. Nay gặp chi được được nghe danh hiệu bản nguyện công đức Phật A Di Đà, một lòng xưng niệm cầu nguyện vãng sinh nguyện Phật từ bi xóa thương chẳng bỏ phóng quang nghĩa tỏ. Đệ tử chúng con chưa biết Phật thân tướng tốt quang minh, nguyện Phật thí hiện cho con được thầy, lại thấy trước màu quán âm thế chi các chúng Bồ Tát và thế giới kia thanh tịnh trang nghiêm vẻ đẹp quang minh xin đều thấy rõ. Con nguyện tâm chúng không chướng ngại A Di Đà đến giữa từ xa, quan âm tam lộ dưới nơi đầu, thể chí kim đài trao đỡ gọi. Trong một sát na điều đủ trược, toàn tay có ruồi đến liên trì. Thầy tử tôn nghe tiếng pháp sâu lòng sáng tỏ, nghe xong liền ngộ vô sinh nhận tâm rời an dưỡng lại ta bà. Nghèo đem phương tiện đợi phần sinh ai lấy dần lao làm Phật sự. Con nguyện như thế Phật chứng chi kết cuộc về sau được thành tựu. Niệm Phật này Phật công đức thù thắng hạnh, vô biên thầm phước giai hồi hương của nguyện và tới chư chúng sinh. Tốt bản vô được quan Phật sai, nguyện thiếu ba chướng trừ phiền não, nguyện đắc trí tuệ chân minh liễu, có nguyện tội chướng tất liễu trừ. Thế thế thượng hành Bồ Tát đạo, nguyện sinh Tây phương tịnh độ chung kiều phẩm niên hoa vi cụ mẫu. Hoa thái biến Phật ngộ vô sinh bất thoái Bồ Tát quy lạc được. Nguyện dĩ thử công đức phổ tạo tư nhờ thiết, ngã đẳng giữa chúng sinh giai cộng thành Phật đạo. Nam mô Tây phương Cực Lạc thế giới đại từ đại
thường truyền phong điều vũ thuận quốc thái dân an thế giới hòa bình chúng sinh an lạc. Đệ tử chúng con nguyện đem công đức này hồi hướng trang nghiêm tây phương Phật tịnh độ trên đền bốn ưng ngọc người cứu khổ bá đường. Xin nói ông an là trái chủ trong nhiều đời nhiều kiếp cũng như hiện tại và vô hình, nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề một báo thân này sinh về cõi cực lạc. Đệ tử chúng con nguyện cầu Đức Phật A Di Đà vì từ chân tích quang lâm phóng ân ngọc hào quang gia hộ cho đệ tử chúng con. Biết trước là lâm chúng tân công tật bệnh tâm công hôn mê nhất tâm niệm Phật Phật tả thánh chúng đây cầm đại vạn tiếp dẫn chúng con vãng sinh về Tây phương cực lạc. Đệ tử chúng con nguyện đem công đức này hồi hướng vãng sinh đường thượng chúng đạo thần đến kiều huyền thật tổ đã sinh phụ mẫu thất thế phụ mẫu. Lục thân biến buộc mỹ kiếp oan gia trái chủ của tư chúng liên hữu đồng tu. Chư anh minh thanh tử đạo anh hùng liệt sĩ chiến sĩ trực phong đồng bào tử lạc. Nhớ thiết chúng sinh tử lạc trên mọi miền thế giới. Chư hương linh ký tử tùng tử nhập tử lương phục tử sủng ân tử đấng cao tử. Chư thai ý xúc sầu tử sàng ngạ thập nhị loại cô hồn hữu danh vô bị quỷ vô danh. Xá ngã quỷ đa sát đằng đằng trương linh trương thừa Phật lực thánh pháp văn kinh tất xà mê đồ siêu sinh tịnh độ. Bồ nguyện âm diệu đồng thời bác lợi chúng sinh tình dự vô tình đồng sinh cực lạc đồng kiệt di đà đồng ngộ vô sinh đồng thành Phật đạo. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi kiếp phân đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi kiếp phân đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi kiếp phân đạo sư A Di Đà Phật. Tổ quý Phật xin nguyện chúng sinh thể theo đạo trà phát lòng vô thượng. Tổ quý Pháp xin nguyện chúng sinh thấu rõ kinh tạng trí tuệ như biển. Tổ quý Tăng xin nguyện chúng sinh thông lý đại chúng tất cả không ngại. Nguyện theo công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đồng sinh về tịnh độ. Quý vị thân mến thôi. A Di Đà Phật.
tràng giáo chủ Hoàng Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa các thầy đại chúng, thời gian thấm thoát coi như đã 2 năm tại giáo hòa thượng vắng bóng ở Cả Bà, 96 năm trụ thế đời cõi Cả Bà, gần 70 năm hoàng pháp độ sinh. Chưa bao giờ hòa thượng ngừng nghỉ. Đúng quả thật như là người xưa nói là đâu chúng sinh cần con đến, đâu Phật pháp gọi con đi, chẳng quả gian nan, chẳng ngại khó nhọc. Và với cái tâm nguyện của hòa thượng là hoàng pháp vì gia cụ, lợi sinh vì một hoài. Tiếp nối cái bi nguyện của Như Lai nên cả đời Ngài chuyên tu, chuyên hoàng phát ngộ tịnh độ, với cái mong muốn là chúng sinh trong thời kỳ mạt pháp đi theo cái lời phó chúc của Như Lai. Như trong kinh Đại Tập có nói là chúng sinh trong thời kỳ mạt pháp ức người tu nhưng khó có một người đắc đạo. Nếu như không nương vào pháp môn tịnh độ để tu trì thì không ai có thể thoát khỏi sinh tử luân hồi. Thời đây chính là thời kỳ mạt pháp. Nếu như mà chúng sinh chúng ta không nương vào pháp môn tịnh độ để tu hành thì chúng ta không sao thoát khỏi sinh tử luân hồi. Nghiệp chướng gì khiến chúng ta sinh vào thời kỳ mạt pháp? Duyên phúc gì đời nay chúng ta có được thân người, được nghe Phật pháp, được biết đến pháp môn tịnh độ. Đặc biệt là chúng ta lại gặp được vào chính cái thời mà hòa thượng ứng duyên hóa độ ở cõi Đà La này. Chúng ta thấy chúng ta rất là may mắn. Nếu như chúng ta không gặp được những cái nhân duyên thủ thắng hy hữu như thế thì không biết chúng ta còn trầm luân đến bao giờ. Thật sự nếu như không gặp được cái nhân duyên thủ thắng hy hữu như thế này thì không biết đời nào kiếp nào chúng ta đã mới có cái cơ hội nhân duyên thủ thắng hy hữu như ngày hôm nay. Chính nhờ có hòa thượng cả đời cực lực xiển dương pháp môn tịnh độ, tam kinh tịnh độ, nhờ có hòa thượng chỉ bày giảng giải rõ ràng tường tận mà chúng ta mới kiến lập được cái tín tâm kiên cố với pháp môn tịnh độ, để cho một chúng sinh nghiệp chướng sâu nặng như chúng ta mà tin được tịnh độ thật không phải là một chuyện đơn giản.
riêng ra. Nếu như mà không được Phật lực gia trì thì cũng khó có thể tin được pháp môn Tịnh độ. Huống chi là hàng phàm phu nghiệp chướng sâu đậm, nếu như không có người nào biểu pháp, không có người giảng giải cho chúng ta thấu rõ được lý sự viên dung một cách tường tận của cảnh giới Tây phương Cực Lạc, thì chúng ta khó có thể phát khởi được tín tâm kiên cố của pháp môn Tịnh độ. Cho nên cái ân đức đó của Hòa Thượng thật sự rất là, và chúng ta cũng thấy rằng mình may mắn thật sự. Nếu chúng ta không gặp được cái nhân duyên mà Hòa Thượng ứng thế ra đời để hoàn pháp nợ sinh, xiển dương pháp môn Tịnh độ, thì chúng ta cũng khó lòng mà tin được pháp môn Tịnh độ này. Pháp môn Tịnh độ thủ thắng ở chỗ là đối với pháp môn khác thì một hàng phàm phu muốn ra khỏi sinh tử luân hồi thì cần phải đoạn hoặc chứng chứng. Đoạn hoặc có nghĩa là phải đoạn trừ tất cả những cái nghiệp trước mà mình đã tạo từ vô thủy kiếp cho đến ngày này. Điều đó thì hàng phàm phu chúng ta không sao làm. Vì sao? Vì nghiệp chướng đó trong kinh nói là nếu như tất cả những nghiệp chướng mà phàm phu chúng ta đã tạo, nếu có hình tướng thì cả cõi hư không này cũng không sao có thể dung chứa được. Trong kinh Địa Tạng, Đức Thế Tôn có nói: chúng sinh trong cõi Nam Diêm Phù Địa khởi tâm động niệm cất bước đi, không chi là không tạo nên tội cả. Thế mà một phàm phu khởi tâm động niệm đều tạo tội cả, thì làm sao có thể đoạn trừ được nghiệp chướng này? Mà tất cả các pháp môn khác phải đoạn nghiệp chướng thì mới ra khỏi sinh tử luân hồi. Còn pháp môn Tịnh độ thì Đức Thế Tôn nói không cần phải đoạn trừ nghiệp chướng mà cũng có thể vượt qua ba cõi, siêu vượt lục đạo, vào thẳng thập pháp giới. Thì đây là một điều thủ thắng hy hữu. Trong kinh Di Đà nói là pháp môn này là pháp môn khó tin, nan tín chi pháp, nan tín chi pháp. Và đối với các pháp môn khác thì chỉ thích ứng với một hạng căn cơ. Còn pháp môn Tịnh độ rộng lớn, sâu xa, không có bờ bến, độ khắp tất cả ba hạng căn cơ, thượng, trung, hạ, đều thâu nhất.
Đấy là cái điều đặc biệt thủ thắng thứ hai của pháp môn tịnh độ. Cái điều thủ thắng nữa của pháp môn tịnh độ này là một đời có thể viên thành Phật quả. Các pháp môn khác thì phải tu nhiều đời nhiều kiếp mới có thể viên mãn Phật quả. Và nhiều đời nhiều kiếp không phải là tính từ khi chúng ta học Phật, mà tính từ khi người đó chứng được sơ quả tu đạo quả. Người chứng được sơ quả là người đã đoạn được kiến hoặc, thân kiến, biên kiến, tà kiến, kiến thủ, giới cấm, đoạn trừ được năng điều này. Thân kiến nó không còn chấp trước ở nơi cái thân này được. Không còn bị cái thân này nó chi phối nữa. Đoạn được thân kiến. Thì từ khi chứng được sơ quả phải trải qua 3 đại A Tăng kỳ kiếp thì mới có thể viên thành Phật quả. Con đường này vừa dài lâu vừa gian khó. Không phải là chỉ có dài lâu không, mà còn gian khó, khổ cực, khó khăn lắm mới thành tựu nó. Tại vì chúng ta công phu, chúng ta muốn nâng cao lên được thì chúng ta phải trải qua cái sự tôi luyện. Nếu như mà anh chưa trải qua được cái sự thử thách tôi luyện thì công phu của anh không được nâng cao. Còn công phu muốn được nâng cao thì phải trải qua những cái sự thử thách, những cái sự tôi luyện. Mỗi một tầng thì cái sự thử thách càng lớn hơn. Một tầng khó hơn một tầng. Cũng giống như chúng ta đi cầu thang mà đi bộ, lên đến tầng đầu khoảng độ tầng 50 chẳng hạn, mà đối với người già mà chân đau thì lên được cái tầng 50 đó không phải dễ dàng chút nào, khó khăn, gian khó, khổ cực lắm. Mỗi một tầng lại phải trải qua một cái sự thử thách, từng tầng như thế. Thì đi theo cái con đường mà tự tu, tự chứng, tự ngộ, tự giải thoát để viên thành Phật quả thì nó trải qua những cái sự gian truân khổ cực như thế, không dễ một chút nào. Cho nên đi con đường tự lực để viên thành Phật quả thối thất nhiều lắm. Người xưa nói là người tu như bông xoài chín cá vậy. Hoa xoài nó nở trắng cây, nhưng mà để nó đậu thành những cái quả xoài chín bọng cho mình ăn thì không được mấy đâu, không được mấy đâu. Tỷ lệ có khi 1%, 1%. Chúng ta cứ để ý cái bông xoài, cái bộ hoa xoài nở trắng xoài, nhưng mà để nó đậu thành quả, thành quả rồi để cái quả đấy nó chín thì không được mấy quả đâu. Con cá như thế, nó để ra có thể là hàng nghìn cái quả chín. Và để nó nở thành cá con cũng không được mấy con. Rồi khi nó nở thành cá con rồi, những con cá con ấy nó trở thành những con cá trưởng thành thì
không còn những con gọi là bông xoài của chính ta. Người tu cũng thế. Đây chúng ta chưa trải qua những sự tôi luyện để nâng cao lên các cảnh giới mà còn thối thân thất. Huống chi là từ tu đà hoàn lên tư đà hàm. Phải trải qua những sự tôi luyện, những sự thử thách rất lớn. Trải qua những sự tôi luyện thử thách đó rồi thì mới chứng được quả vị tư đà. Rồi từ tư đà hàm lên tu đà hoàn, lại lên một tầng nữa, lại một tầng thử thách nữa. Rồi từ tư đà hàm đến a la hán, tu đà hoàn, tư đà hàm, a la hàm, a la hán, từ a la hàm lên a la hán, lại trải qua một cái thử thách nữa. Cứ mỗi một tầng thử thách là nó lại khó khăn hơn, rất nhiều. Chứng được quả vị a la hán rồi mới liễu thoát sinh tử, có nghĩa là không còn sinh tử luân hồi nữa, không còn sinh tử luân hồi. Khó khăn lắm. Đi theo con đường tự lực để mà liễu thoát sinh tử thật sự là khó khăn vô cùng. Đòi hỏi người này phải có cái tâm bồ đề thật là kiên cố. Phải đặt cái trí thật là vững vàng thì mới có thể đi trên con đường tự tu tự chứng được. Còn nếu tâm lực yếu thì chắc chắn là không đi được trên con đường này đâu. Ngay kể cả đi trên con đường tự lực như chúng ta, để mà đời sau có được thân người là cũng đòi hỏi người này phải làm sao ý chí nghị lực kiên định vững vàng để vượt qua những chông gai, những thử thách đã không, chứ chưa nói là người này tu để chứng lên thánh quả. Chỉ cần tu tự lực để bảo trì giữ gìn được thân người này là đã khó. Muốn giữ gìn được thân người này phải làm sao? Giữ 5 điều như thế: không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói dối, không dùng những chất kích thích say sưa nghiệp lực. Bảo trì thân người, giữ 5 giới thôi đã khó, huống chi là người này lập cái chí tu hành để chứng quả dự biên tu đạo, khó đến điều nào, khó. Còn pháp môn tịnh độ thì là pháp môn người xưa nói là dị hành mà mau chứng, không cần người đó phải khó khăn nhọc nhằn cho lắm, mà cũng có thể miễn sinh thoát tử, không cần phải đoạn hoặc, tức là không cần người này phải đoạn trừ nghiệp trước mà vẫn có tư cách ra khỏi sinh tử luân hồi. Điều này khó tin, ngay cả hàng Bồ Tát cũng khó tin điều này. Nhưng nguyện lực của Phật bất khả tư. Điều đó không phải là tự lực chúng ta làm được, mà nương nhờ nơi Phật nguyện lực. Đấy là cái ơn của Phật ban cho chúng ta. Người này chỉ cần làm sao? Chỉ cần tiềm phục được nghiệp quả. Tiềm phục có nghĩa là nghiệp chướng vẫn còn đó, tham vẫn còn đó, sân vẫn còn đó, si vẫn còn đó, mạn vẫn còn đó, nghi vẫn còn đó. Nhưng mà nó không khởi hiện hành.
tức là những cái nhân của tham, nhân của sân, nhân của si, nhân của mạng, nhân của nghi, nhân của tà kiến vẫn còn ở trong A La Gia thức, nhưng nó không khởi hiện hành. Điều quan trọng nhất là nó không khởi hiện hành. Đối với phàm phu để nỗ lực làm được điều này cũng không phải chuyện dễ. Người này phải lập cái chí làm sao? Đời này quyết chí ra khỏi sinh tử luân hồi, đời này quyết chí vãng sinh Tây Phương Cực Lạc, thì người này sẽ làm. Còn nếu không có cái chí này, không có cái nguyện này, thì cũng khó làm được. Cũng khó làm được. Còn người đã có cái chí, đã có cái nguyện một đời này ra khỏi sinh tử luân hồi, một đời này vãng sinh Tây Phương Cực Lạc, thì người này sẽ làm được. Sẽ làm được. Cho nên nhìn cái chí, cái nguyện của người đó là chúng ta sẽ thấy được cái sự nỗ lực. Nhìn cái chí, cái nguyện của người đó, chúng ta sẽ thấy được cái công hạnh của người đó. Công hạnh của người đó. Cho nên đối với pháp môn này không cần phải đoạn trừ nghiệp chướng, mà chúng ta chỉ cần hàng phục được nó, không cho nó giận, không cho nó si. Nó si là khi công phu cứ ngủ gà ngủ gật là si đấy, cái tướng của si đấy, cái tướng của si nó hiện. Mà cái tướng đấy cũng là cái tướng của một trong ba ác đạo. Đó là gì? Đó là súc sinh. Khi lâm chung mà si mê sẽ vào đường súc sinh đấy. Trong kinh Địa Tạng nói đấy là hoa báo, hoa báo của cảnh giới súc sinh ấy. Còn quả báo là sau khi thân hoại mạng chung mà lâm vào tình trạng hôn mê mờ tối như thế, thì là quả báo nó hiện hữu. Quả báo nó hiện hữu. Thế cho nên là mình phải làm chủ được những cái tập khí đó, làm chủ được những cái tập khí. Mà làm chủ được cái tập khí đó mà người này đầy đủ ba cái điều kiện của việc vãng sinh, thì người này có tư cách ra khỏi sinh tử luân hồi trong đời này. Ba cái điều kiện của người tu tịnh độ đó chính là tin sâu, nguyện thiết và hành chuyển. Hàng phục được tập khí rồi, hàng phục được tập khí rồi, mà có đầy đủ tam tư lương nữa, thì người này sẽ ra khỏi sinh tử luân hồi trong đời này. Dễ không? Đối với con đường mà tu tự được ra khỏi sinh tử luân hồi, thì con đường vãng sinh Tây Phương Cực Lạc dễ hơn nhiều lắm. Nhiều lắm. Dễ hơn nhiều lắm. Nhưng đòi hỏi người này cũng cần phải có cái con đường rõ ràng cho mình. Tức là mục tiêu và phương hướng phải xác quyết, phải rõ ràng. Tức là mục tiêu của mình sau khi xả bỏ báo thân này là gì? Cái mục tiêu của mình sau khi xả bỏ báo thân này là vãng sinh Tây Phương Cực Lạc, ra khỏi luân hồi, thì người này sẽ nỗ lực làm được. Còn nếu mục tiêu phương hướng không rõ ràng thì người này sẽ không nỗ lực để làm được. Nỗ lực để làm. Còn nếu mục tiêu của người này là chấm dứt sinh tử luân hồi trong đời này, mục tiêu của người này là một đời này
sinh Tây phương cực lạc, thì người này sẽ nỗ lực để làm sao? Để hàm phục tập khí, nỗ lực hàm phục tập khí, và người này làm. Và chúng ta có nhìn những cái tấm gương niệm Phật vãng sinh, chúng ta thấy là họ đều xác định cái mục tiêu phương hướng rất rõ ràng lắm. Đấy. Ngay bà cụ Dung, đấy, bà cụ có trí, thật sự có trí. Tín tâm của bà cụ đối pháp môn vững vàng và kiên cố, và là người có trí, cho nên là bà cụ biết sắp xếp việc gì ra được đấy. Việc của thế gian ra việc của thế gian, việc của tu tập để liễu thoát sinh tử, nó rõ ràng. Đấy. Nó rõ ràng, nó rành ràng, nó không có lẫn lộn, nó không có chần chừ do dự một cái gì cả, nó rất khoát, rất khoát. Thế cho nên đòi hỏi chúng ta phải có một cái trí, phải có một cái nguyện cho thật là sáng suốt, cho thật tha thiết, thì cái con đường chúng ta đi nó mới rõ ràng, nó mới hành thông, nó mới thuận lợi được. Còn nếu chúng ta không thấy rõ được điều đó thì nó cứ như người mà lên thuyền, nhưng mà muốn lên thuyền nhưng mà một chân vẫn cứ ở trên bờ, một chân bước lên thuyền, thì người này sẽ không đi tới đâu. Mà con thuyền nó chạy cái là người này sẽ té xuống dưới sông này, té dưới sông này. Cho nên chúng ta cần phải xác định rõ cái mục tiêu phương hướng của mình cho thật rõ ràng. Thì đời này, kiếp này, chúng ta sẽ có được một cái lợi ích thù thắng, là chúng ta sẽ không còn phải trôi lăn nặng thuộc trong biển khổ sinh tử luân hồi này nữa. Cho nên chúng ta nhờ có Hòa Thượng chỉ dạy, làm sáng tỏ cho chúng ta, kiến lập cho chúng ta cái niềm tin vững vàng với pháp môn Tịnh độ, mà chúng ta mới kiến lập được cái tín tâm kiên cố, với pháp môn Tịnh độ. Cho nên cái ân đức của Ngài đối với chúng sinh trong thời hiện tại này lớn lắm. Cho nên chúng ta muốn bao đáp ân đức của Hòa Thượng thì chúng ta y giáo của Ngài, những lời mà Hòa Thượng đã khai thị. Cả đời Ngài chỉ mong muốn những người học Phật trong thời này là có tin tưởng đối pháp môn Tịnh độ. Ngài chỉ mong muốn tất cả những người học Phật trong đời này gặp được pháp môn Tịnh độ, tin sâu pháp môn Tịnh độ. Đấy là bản hoài của Ngài. Bản hoài của Ngài thuyết pháp trong gần 70 năm là Ngài chỉ mong muốn chúng ta điều đó thôi. Đấy cũng là tương thích với bi nguyện của Như Lai, của Đức Thế Tôn.
Bi nguyện của Đức Như Lai, của Đức Thế Tôn xuất thế cũng chỉ mong muốn chúng sinh biết được đến cái biển nguyện của Di Đà, nương nơi biển nguyện của Đức Phật Di Đà mà liệu thoát sinh tử trong đời này. Đấy là bi nguyện của Phật. Mà Hòa Thượng gần 70 năm thuyết pháp độ sinh, Ngài cũng chỉ mong muốn điều đó thôi. Tại vì chẳng có con đường nào khác để cho chúng ta ra khỏi những sinh tử luân hồi trong đời này. Duy nhất chỉ có nương vào đại nguyện của Đức Phật A Di Đà thì chúng ta mới có thể ra khỏi sinh tử luân hồi. Thì mong đại chúng ta đã gặp được cái cơ bản, cái nhân duyên thù thắng hy hữu như thế này, thì chúng ta hãy biết trân quý cái điều đó. Thật sự đấy, trăm ngàn muôn kiếp không dễ gì chúng ta gặp được cái cơ duyên như ngày hôm nay đâu, không dễ gì đâu. Đấy đều là do nhờ kiếp trước cũng đã gieo trồng một chút ít thiện căn đối với tam bảo, đối với pháp môn, mà đời này chúng ta mới lại có cái cơ duyên may mắn như thế này. Thì mong rằng chúng ta hãy nắm bắt lấy cơ hội này. Thật sự đấy, không có cơ hội nào khác đâu. Đấy, như Lão Hòa Thượng Ngài hiện Ngài đã khai thị rồi, đó là tất cả thế gian đều là giả, phải thấy rõ điều đó. Hàng ngày phải nhắc nhở mình điều đó. Đấy, tất cả thế gian này đều là giả, không có nắm bắt được bất cứ một cái gì của thế gian này đâu. Cho nên phải buông nó xuống, buông nó xuống, đừng có chấp trước cái thế gian này. Đấy. Hàng ngày mình phải nhắc nhở mình điều đó. Buông được một phần thì tự tạo một phần. Đấy. Buông được một phần sẽ tự tạo một phần. Buông đầu tiên đó là cái chất ngã. Đấy. Cái chất ngã. Đấy. Buông xuống được. Ngã buông xuống được thì ngã sở hữu phải buông xuống được. Đấy. Buông xuống được. Phải hàng ngày nhắc nhở về điều đó. Đấy. Và nếu như mà chúng ta không buông niệm Phật là không buông xuống được ba cái thứ thân tâm cảnh thì sẽ không tương ứng với bản nguyện tiếp dẫn của Đức Phật được đâu. Nên nhớ điều đó. Nên nhớ điều đó. Đấy. Hàng ngày phải nhắc nhở buông cái ngã xuống, buông cái thị phi nhân ngã đi. Đấy. Buông cái thị phi nhân ngã, buông những cái rắc rối. Đấy. Chứ người khác nhắc một tí là thanh minh này thanh minh khác thì ngã còn nặng lắm. Oan ức không cần biện bạch, đấy là oan ức còn không biện bạch. Xuống khi đây có oan gì đâu. Đấy. Những điều người ta nhắc nhở mình đều là đúng à, có oan gì đâu mà phải biện bạch. Đấy. Công phu nó ở chỗ đó, định lực nó ở chỗ đó. Đấy. Còn nhiều cái khó khăn, nhiều cái thử thách hơn những cái điểm đấy nhiều lắm. Nhất là cái khó khăn lúc lâm chung là cái khó khăn lớn nhất, cái thử thách lớn nhất, cái chướng ngại lớn nhất. Còn tất cả những khó khăn, những cái chướng ngại mà mình đang đối mặt khi mình còn đang khỏe mạnh đây ấy, nó là chuyện nhỏ thôi. Nó là chuyện nhỏ thôi. Đau chân nhức đầu. Đấy. Rồi kể cả chúng ta nếu chẳng may có bị bệnh quái ác ung thư đi chăng nữa, đó cũng là việc nhỏ thôi. Còn cái khó khăn lớn nhất đó là
đối diện với cái sinh tử, cái giây phút sinh tử, tứ đại phân ly, đau đớn như rùa ở ai mà mình vẫn kham nhận được, vẫn chịu đựng được, vẫn an nhiên được, vẫn nhiếp tâm được, vẫn niệm Phật được. Đấy mới là việc khó. Còn tất cả mọi cái của thế gian này, thị phi nhân ngã, phải trái, hơn thua, tốt xấu, được mất hay giả, phải coi nhẹ nó mới được, phải coi nhẹ nó mới được. Nó không tác động gì được đến mình thì khi lâm chung mình làm chủ được thân tâm của mình. Điều này khó lắm, không dễ đâu. Đối với những người mà có cái tâm lực yếu đuối không làm được đâu ạ. Cho nên vượt thoát sinh tử luân hồi đòi hỏi người này phải có một cái tâm lực, nghị lực mạnh lắm. Nó không phải đơn giản đâu ạ. Nghị lực phi thường lắm, kham nhẫn lắm, chịu đựng lắm thì mới làm được, thì mới làm được. Mà tôi luyện nó ngay từ bây giờ, phải tôi luyện nó hàng ngày. Đấy, đối diện với những cái nghịch cảnh mình phải kham nhẫn được, những cái khen chê mình phải kham nhẫn được. Đấy, thì nó mới có định lực được. Đấy, chứ còn khen chê phải trái, tốt xấu, hơn thua, chỗ nào cũng vướng thì làm gì có định lực. Định lực là ở đây mà sinh này, không ai cho mình được đâu. Mình phải tôi luyện, mình phải tôi luyện nó. Đấy, chứ không cho ai cho được mình đâu, không cho được đâu. Công phu của ai mỗi người tự bồi dưỡng đấy. Định lực của ai mỗi người tự bồi dưỡng đấy. Không ai cho ai được hết. Cho thì Phật đã ban cho mình rồi, Phật không cho được, mà người khác cũng không cho mình được. Mỗi người tự tôi luyện này. Nên nhắc lại các vị là định lực từ nơi chỗ mà mình kham nhẫn được, thì cái định lực từ đó mà nó được bồi dưỡng, nó được kiên định. Chứ cần động một chút chuyện là bù nô bù loa thì định lực không hề có một chút nào. Động một tí là đã phân bua phải trái thì định lực không hề có một chút nào cả. Thật sự đấy. Thì những người này đối diện với cái giây phút sinh tử, thân tứ đại thì đau đớn, nó bức bách, nó đau khổ, rồi oan gia trái chủ, hữu hình vô hình, nghiệp chướng từ vô thủy kiếp nó đều hiện hữu ở giây phút đó. Lấy định được gì để mà chống cự lại đây? Nếu bình thời không tôi luyện thì lúc đấy có tâm trí có được vững vàng không? Có được vững vàng không? Không đâu. Cho nên phải tôi luyện nó từ ngay bây giờ, từ những cái hoàn cảnh bất như ý này. Kể cả cái hoàn cảnh thuận lợi mình cũng phải tôi luyện cái tâm của mình như bất động thì mới được. Khen cũng như không, chê cũng như không. Thì định lực người này mới có thể được tiến lại. Còn khen mà còn thấy vui trong lòng thì mình phải nhắc nhở mình là định lực mình còn kém lắm. Định lực phải kém, còn kém lắm, phải nhắc nhở mình như thế. Đối với cái lợi mình còn ham ấy, nhắc nhở mình định lực còn kém lắm. Đấy.
đối với cái chê mình buồn ấy, nhắc nhở mình định lực mình còn kém lắm. Đấy. Cho nên đối với tất cả mọi cái cảnh duyên ở cõi này nó đều là tăng thượng duyên để cho mình tu mà, đều là tốt đẹp hết. Đấy. Thuận cảnh cũng tốt đẹp để nó tôi luyện cái định lực cho mình. Nghịch cảnh nó cũng là cái hoàn cảnh tốt đẹp để nó tôi luyện cái bản thân của mình, cái định lực cho mình. Cho đối với người biết tu thì cảnh nào cũng là cái cảnh tăng thượng duyên cho mình, đều phải cảm ơn hết. Đấy, không phải là chỉ mỗi thuận duyên mình mới cảm ơn nó đâu, mà người tu cõi này muốn có định lực thì cảm ơn những cái nghịch cảnh nhiều hơn. Tuy rằng mình không phải là mong muốn tất cả những cái nghịch cảnh nó đến với mình, nhưng mà nó đến với mình là mình phải có cái tâm thái bình thản để đón nhận nó, để hóa giải nó, thì định lực mình mới được nâng cao, và công phu mình mới được nâng cao từ nó đấy, từ nó đấy. Còn về Tây Phương Cực Lạc thì lại tu kiểu khác. Còn ở cõi này thì người nào tu được có nghĩa người này nhẫn nhục. Trong kinh Kim Cang, Đức Thế Tôn nói là nhất thiết pháp đắc thành ư nhẫn. Tất cả pháp được thành tựu ở cõi này đều là do cái gì? Cái sự nhẫn nại. Nhẫn nại là được thành tựu. Nhìn cuộc đời hoàng pháp độ sinh của Hòa Thượng, trải qua biết bao nhiêu chướng ngại, dễ không để cho các vị mà được cái lợi ích, được nghe những cái âm hưởng, những cái lời pháp nhũ quý giá của Hòa Thượng, thì Hòa Thượng đã phải đánh đổi bằng những cái sự khổ cực, những cái sự kham nhẫn lắm đấy, chứ không phải đơn giản đâu. Đấy. Chướng ngại trùng trùng, chướng ngại trùng trùng, nhưng chính nhờ những cái chướng ngại đó mà đã đúc kết lên, đã tôi luyện lên được cái sự cao quý tốt đẹp. Đạo đức nhân cách của Ngài, đấy là một chân lý và chúng ta cần phải tiếp nhận. Và người đi trên con đường đạo ở cõi này muốn có được thành tựu thì chúng ta cũng không ra ngoài cái chân lý đó để chúng ta đi được đâu. Thật sự đấy. Và càng ngày người tu càng phải đối diện nhiều hơn đối với những cái thử thách. Đối với những cái thử thách. Đấy là con đường mà mình muốn thành tựu được nào mà mình phải đi qua thôi. Không có cách nào. Không có cách nào cả. Đấy. Không có cách nào để nâng cao cái định lực công phu của mình hơn cái cách này. Đó là nhẫn nhục, kham nhẫn chịu đựng. Kham nhẫn chịu đựng. Người kham nhẫn là người không phải là nhẫn rồi tôi nhẫn được, nhưng mà tôi phải đi chia sẻ, nói với người này nói với người kia, thì còn nhẫn gì? Nhẫn gì? Công phu gì? Thanh minh cho người này, thanh minh cho người kia hiểu là tôi làm cái việc này là tôi bị oan được. Còn thanh minh như thế thì mình chưa có công phu đâu, chưa có định được đâu, mà coi chừng những cái sự thanh minh đó nó sẽ làm tiêu hao hết tất cả công đức của mình, tiêu hao hết công đức của mình. Cho người tu, người nhất là người nữ, chỉ cần tu được cái khẩu thôi, cái khẩu không
thị phi nhân đã. Thôi là mình đã có bao nhiêu công đức rồi. Bao nhiêu công đức rồi. Cho nên Bồ Tát Đại Từ khuyên chúng sinh trong cõi tam bảo mình muốn giữ được công đức thì Ngài nói làm sao? Ít nói một câu chuyện, niệm nhiều một câu Phật, đánh chết được vọng được, cho pháp thân niệm đó. Mình niệm một câu Phật hiệu là mình được vô lượng công đức. Nhưng mình nói một cái chuyện thị phi thì mình cũng đổ giảm biết bao nhiêu công đức. Mà đặc biệt là nếu mà cái lời thị phi của mình làm ảnh hưởng đến người khác, đấy, làm cho họ mất tín tâm, thì cái lời nói này còn tổn giảm vô lượng công đức. Đấy. Mà công đức nó tổn giảm có khi là khiến mình phải đọa vào trong ba ác đạo nhờ vì cái lời nói thị phi. Cho nên cẩn trọng cái lời nói, cẩn trọng cái lời nói. Đối với người đời không biết được cái điều đó thì có thể châm trước. Còn đối với người tu chúng ta đã biết được thì chúng ta cần phải có chánh niệm trong lời nói ra cái lời gì, suy nghĩ xem có nên hay không, có nên nói hay không. Đấy là người có định chứ, đâu có phải là mình cứ nói theo cảm xúc. Trong lòng mình đang bực bội, đang tức tối thì cứ nói theo cái cảm xúc đấy mà nói như thế là tiêu hao công đức nhiều lắm, tổn giảm công đức nhiều lắm. Cho nên là chúng ta phải cẩn trọng giữ gìn cái khẩu nghiệp của mình bảo trì được công đức. Cho nên con đường liễu sinh thoát tử của pháp môn Tịnh Độ so với 8.400.000 pháp môn khác là dễ hơn rất nhiều. Tuy rằng dễ nhưng đòi hỏi đối với phàm phu, chúng ta muốn thành tựu tịnh nghiệp trong đời này thì đòi hỏi người đó cũng cần phải có ý chí nghị lực kiên cường phi thường lắm, chứ không phải đơn giản. Đối với phàm phu là phi thường lắm đấy, chứ không phải đơn giản. Ví dụ như là mình muốn vãng sinh tới phương cực lạc, từ nay trở đi cái miệng này không được nói chuyện thị phi nữa, cái miệng này không được nói chuyện nhảm nữa. Đấy. Mình muốn vãng sinh Tây phương cực lạc thì cái ý nghĩ thì làm sao phải nghĩ lợi ích cho người khác, không nghĩ những cái điều mà tổn hại cho người khác nữa. Mình muốn vãng sinh Tây phương cực lạc thì cái việc làm của mình là làm lợi ích cho người khác, không làm tổn hại cho người khác nữa. Đấy. Phải có cái nghị lực phi thường lắm. Không có cái nghị lực phi thường thì làm sao có thể có tư cách ra khỏi sinh tử luân hồi trong đời, làm sao có tư cách vãng sinh Tây phương cực lạc trong đời. Cho nên đối với những bậc thánh thì cái việc này việc nhỏ đối với các bạn, nhưng đối với phàm phu đây là một việc phi thường. Đấy, phi thường. Mà chỉ cần làm được những cái điều rất nhỏ nhoi so với các bậc Bồ Tát thôi mà có tư cách một đời này liễu sinh thoát tử thì có đáng là không? Đấy. Nên là việc đáng là, tại vì đây là một cái cơ hội nhân duyên của thánh hy hữu lắm, không có cơ hội lần thứ hai nữa. Nếu đợi được cái cơ hội này đấy, nếu như mất cơ hội này
để có lại cái cơ hội như ngày hôm nay chắc là phải trải qua trăm nghìn muôn kiếp nữa mà khó gặp được đấy, chứ không dễ đâu ạ. Cho nên trong kinh Vô Lượng Thọ chúng ta đọc Phật đã nhắc nhở chỉ cần khó nhọc tinh tấn một đời ngắn ngủi này, đời sau sẽ sinh về cõi an lạc, được hưởng cái sự an vui vô cùng. Điều đó là thật đấy. Đấy, điều đó là thật đấy. Ngắn ngủi năm kiếp sống chúng ta cứ mấy chục năm thôi, nhưng mà nó ngắn ngủi lắm mà. Đối với con người chúng ta cảm nhận là mấy chục năm dài, chứ mà chúng ta thấy là như ở cõi trời than lợi một ngày một đêm bằng 400 năm ở hạ giới. Đấy. Thì người ta nhìn mình chỉ thọ mạng của mình chỉ trong vài tiếng đồng hồ mà thôi. Đấy. Vài tiếng đồng hồ mà thôi. Giống như con muỗi con mỏng, cái kiếp sống của nó là trong vòng 7 ngày thôi. Đấy. 7 ngày sau một kiếp sống. Thì mình đây so với cảnh giới của cõi trời thôi là chúng ta đã thấy thọ mạng mình ngắn ngủi lắm. Kiếp sống ngắn ngủi lắm, mong manh lắm. Đã mong manh thì nó còn tạm bợ nữa chứ, sớm còn tối mất, nhanh chóng vô cùng. Đấy. Cho nên chúng ta phải nắm bắt được cơ hội này, cảnh tỉnh vô thường để cho tâm ý chúng ta bớt buông lung đi. Mà người nào mà xác quyết vãng sinh thì không buông lung, để cho tâm ý nó buông lung nữa. Đấy. Tại vì khởi một cái niệm mà không phải A Di Đà Phật là chúng ta kết cái nghiệp trong lục đạo luân hồi. Chỉ có khởi một cái niệm A Di Đà Phật thôi thì chúng ta mới kết cái nhân tịnh độ. Còn ngoài A Di Đà Phật ở trong tâm ra là chúng ta đều kết với cái duyên của lục đạo luân hồi hết. Đấy. Khởi một niệm thiện đi chăng nữa thì cũng là niệm trời, cũng ở trong lục đạo luân hồi. Cho nên ngoài A Di Đà Phật ra thì đều là cái nhân của lục đạo luân hồi. Chúng ta phải nhớ rõ cho nên muốn ra khỏi luân hồi thì phải kết cái duyên tịnh nghiệp. Kết cái duyên tịnh nghiệp đó là trong tâm không rời thánh hiệu, thánh hiệu không rời tâm. Ấn Tổ nói là mới đầu thì có thể lúc nhớ lúc quên, nhưng tập lâu dần rồi sẽ thành thuần thục. Lâu dần sẽ thành thuần thục, không khó. Niệm Phật không khó, khó ở nhất tâm. Nhất tâm không khó, khó ở bền lòng. Khó bền lòng. Mong cho đại chúng ta hãy biết trân quý cái cơ hội nhân duyên của tháng này. Và đặc biệt là chúng ta đã có cái duyên cộng tu với nhau thì chắc chắn nhiều đời nhiều kiếp đã từng làm thân bằng quyến thuộc của nhau. Cho nên chúng ta phải có cái tâm chân thành đối với nhau, thương yêu đối với nhau, giúp đỡ lẫn nhau, để một đời này chúng ta ai cũng có phúc phận vãng sinh về Tây phương cực lạc. Chúng tôi là chúng theo lịch chúng ta đã ấn định thì chúng ta sẽ có 3 ngày tu. Ngày hôm nay thì chúng ta chỉ tụng kinh Vô Lượng Thọ cũng như niệm Phật. Ngày mai và ngày kia thì chúng ta có 2 ngày tu pháp sự trung phong tam thời hệ niệm. Thì sáng mai đúng 7 giờ 30 thì chúng ta vào cử hành pháp sự trung phong tam thời hệ niệm. Thời thứ nhất
10 giờ thì chúng ta lên thượng cúng. Buổi chiều thì 1 giờ chúng ta vào pháp sự. Và chúng ta tu 2 thời buổi chiều đến 6 giờ 30 thì chúng ta kết thúc. Và ngày kế tiếp cũng như thế, để chúng ta sắp xếp công việc, thời gian để chúng ta về chúng ta tham dự khóa tu cho được niết bàn. A Di Đà Phật. Đợi chúng tổng khởi thân đứng dậy để chúng ta đến hồi hướng. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đồng sinh về tịnh độ. A Di Đà Phật. Lên. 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 Đó.